Chết. Chưa chết, chưa chết. Tiếp tục là cái 70 đang xuống đồng đó nha mọi người. Đang chuẩn bị xuống đồng nha mọi người. Này cái Viva DC 70 nút mọi người. Bị xuống luôn mọi người. Máy này không biết vì sao mà xuống đây cái bánh xích nó bị vấn đề gì lên luôn mọi người. 70 nút mọi người. Rồi xuống đây cái đường khác mọi người. Máy trên đường cắt về đây mọi người. Năm này nữa được năm thứ ba nghe mọi người ơi. Đây cắt đồng 8 mọi người. Giống lúa này là OM 18 mọi người. Lúa rất là đẹp luôn mọi người. Bơm nước rất là khô, cắt rất là nhanh nha mọi người. Cái này xử lý lắm mới ngã rồi. Giống này hết cho mọi người, có một giờ đám, một giờ chỗ rồi mọi người. Đang trăng lúa rồi mọi người. Đây một cái DC 70 nữa nè mọi người. Đang trên đường cắt về nữa mọi người. Lâm này nó là xong một lô của đó mọi người. Anh đang đứng ở trên mui đợi gặp chuột bắt mọi người. Đây còn miếng duy nhất rồi mọi người. Riêng cái nòng chỉ còn miếng ruộng này là hết luôn rồi đó mọi người.
nữa là kết thúc đồng lúa vuông qua ở kênh 8 mọi người ơi. Giống lúa này là giống OM18 mọi người. Đồng thì khô vậy rất là nhanh luôn. Đó nha mọi người, một lanh cuối cùng, lanh cuối cùng của đồng kênh 8 của mình mọi người. Đây là giống OM18 mọi người. Mọi người coi thấy hay đăng ký kênh giùm mình nha, để cho mình xin một like mọi người. Các đồng lúa vụ qua đó mọi người ơi. Mình chuẩn bị bắt chuột mọi người. Anh chạy dữ đó mọi người. Tập cái lúng luôn. Kìa. Chưa chết. Cũng rất là vui mọi người. Cái chuyện đang mất tiếng cột mọi người. Rồi xong đồng đó mọi người, nó đang chuẩn bị vô mọi người. Xong đồng rồi nha mọi người. Đây có anh đã kiếm được chuột đó mọi người.